biểu diễn động vật. Xin kính chào tất cả quý khách. Vâng, lời nói đầu tiên xin cho phép MC Minh Khánh cùng với tất cả các bạn ekip của chương trình xin được chào đón quý vị để đến với chương trình động vật của Vinpearl Safari. Và cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và ngay bây giờ không biết chúng ta đã sẵn sàng cho chương trình chưa ạ? Vẫn chưa nghe thấy, quý vị sẵn sàng chưa ạ? Năng lượng hơn một tí nữa đâu. Tại vì sao vậy ạ? Tại vì chúng ta đang thư giãn tại Vinpearl được không ạ? Vì vậy quý vị hãy cùng nhau hòa mình vào chương trình để tất cả chúng ta những phút giây thư giãn tuyệt vời nhất tại Vinpearl Safari. Và ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi chờ đợi các hoạt động vật đầu tiên. Kính thưa quý khách, đang có mặt trên sân khấu là một loài chim lâu vũ rất đặc biệt vì các bạn này được gọi là quốc điểu của Đông Phi đấy ạ. Ngay bây giờ các bạn này sẽ tiến đến gần với tất cả chúng ta. Quý vị hãy cùng nhau chiêm ngưỡng vẻ đẹp của quốc điểu Đông Phi. Kính thưa quý vị, quốc điểu của Đông Phi được gọi là sếu phương nghị xám. Các bạn này là một trong 15 loài sếu có đôi chân dài nhất trên thế giới, được tìm thấy tại khu vực của phía đông của Congo, Đông Phi và một phần nhỏ cũng được tìm thấy tại khu vực phía nam của Châu Phi. Nó được chọn là quốc điểu của Đông Phi nha. Quý vị sẽ bắt gặp hình tượng của các bạn này trên chiếc quốc kỳ của đất nước Uganda. Sếu phương nghị xám được tìm thấy tại khu vực của Châu Phi và là một trong những loài sếu có thân hình to lớn nhất. Bởi vì các bạn này có sải cánh dài lên đến hơn 2 mét, chiều cao các bạn ấy đạt khoảng 1,1 mét khi trưởng thành, có nặng khoảng 3,5 kg. Và các bạn ấy di chuyển thì cũng cực kỳ xinh đẹp và duyên dáng được không ạ? Kính thưa quý vị, sếu phương nghị xám có một phần thức ăn đó là các loài thực vật, hạt quả rơi vãi trên mặt đất và các loài côn trùng nhỏ. Thỉnh thoảng thì các bạn ấy cũng đi săn một số loại bò sát nữa thưa quý vị. Và ngay bây giờ các bạn này phải tạm biệt chúng ta rồi. Hãy cho mình chào món gấm của quý khách để cho tạm biệt sếu phương nghị xám của Châu Phi. Cảm ơn các bạn nhé. Cùng với chuyện của bên trong nhau. Bye. Tạm biệt các bạn sẽ có mình đến từ khu vực của Châu Phi. Bây giờ xin mời quý khách cùng tôi đến với câu luật tiếp theo nhé. Đó chính là khu vực của Châu Mỹ. Và chương trình cần có một thành viên viên là người lớn để cùng tương tác với bạn này. Có quý vị nói sao luôn với các bạn đồng vật không ạ? Anh xin mời anh Trang mặt nạ màu đỏ đi ạ. Cánh tay đầu tiên em nhìn thấy. Và anh ơi, đừng vội di chuyển nhé. Thì chương trình có một lưu ý dành cho anh đi ạ. Trước tiên anh làm quen với bạn này phải vui lòng chuẩn bị cho bạn ấy một tờ tiền được không ạ? Tờ tiền giá trị bao nhiêu cũng được ạ. Nhất càng cao càng tốt anh nhé. Vâng, và ngay bây giờ mình sẽ di chuyển về phía bên tay trái của mình ra, bên tay phải ạ. Di chuyển về phía bên tay và bạn kiện sẽ hỗ trợ viên để cho mình ở phía bên trên ạ. Vâng, mình sẽ di chuyển vào đó với em nhé. Rồi ai đang nghe. Nhớ các còn lại hãy truyền tin nhắn của bạn đi giúp em nhé. Vì có thể cách biệt so với quý vị còn lại cho nên các bạn đồng vật sẽ dễ dàng nhận ra đâu là thành viên của mình. Đầu tiên anh sẽ cầm một góc nhỏ là tiền của anh, đơn ngang vai và thẳng tay như thế này bên cánh tay trái của mình ạ. Vâng, giống em anh nhé. Vâng ạ, giống em ạ. Mình đã sẵn sàng chưa ạ? Và các tay còn lại là có thể bình thường ở phía dưới ạ. Anh đã sẵn sàng chưa ạ? Rồi cười đi nhá, vì có rất nhiều camera đang hướng dẫn đi ạ. Rồi tất cả quý vị ở bên sát về sân khấu bây giờ bạn vé đến từ khu vực của Châu Mỹ có tên là Ricky. Và đây được gọi là vẹt marker của Nam Mỹ, một trong những loài vẹt xinh đẹp và to lớn nhất trên thế giới. Và sẵn sàng cho Ricky, của viên số 2 ở tư vị đầu tiên dành cho bạn. Ricky, let's go. Các vị đang làm sao các bạn sẽ làm gì đây nào? Làm góp đầu tiên đó, đây được huấn luyện viên này. Đầu tiên anh được di chuyển pháo. Anh đang bỏ tờ tiền của anh ấy vào trong túi của huấn luyện viên và đi lên đầu nghĩa việc cảm ơn anh rất nhiều với tờ tiền này nhé. Và ngay bây giờ tôi xin mời một tờ viên tiếp theo ạ. Xin mời chị gái ở phía trên đi ạ. Chính là chị đi ạ. Và chị gái phải chuẩn bị cho này một tờ tiền giúp em nhé. Giá trị bao nhiêu cũng được, 100.000, 500.000 cộng tốt ạ. Mình sẽ di chuyển anh 2 mét, anh sẽ hướng dẫn làm gì nha. Vâng ạ, đầu tiên mình sẽ di chuyển theo huấn luyện viên và Phú Long cầm bên cánh tay trái của mình tờ tiền giúp em ạ. Vâng, với hai ngón tay như thế này thì nhá, đưa ngang vai và thẳng tay ạ. Nó sẵn sàng cho cái ký cho bệnh viện số 2 dành cho bạn, xin mời.
Các bạn đang đi đến gần hơn để có tờ tiền và mấy người huấn luyện viên của mình. Đầu tiên của chị ấy cũng được di chuyển pháo. Và tôi đang có một cơ hội cho hai tình nguyện viên. Chị ơi, mình có đồng ý tặng tờ tiền đây cho bạn Việt không ạ? Tình nguyện viên đầu tiên thì sao ạ? Anh đồng ý không ạ? Hai tình nguyện viên đều đồng ý quý vị nha. Nhưng mà anh chị có nói không thì tôi cũng không trả lại và ok, cái đồng một tiền thôi mà này không biết sử dụng tiền quý vị nhá, mà chỉ muốn trải nghiệm của chúng ta mà thôi. Chị ơi, đầu tiên mình sẽ mở lòng bàn tay trái của chị hướng lên như thế này như vậy và bạn sẽ tự động trả lại tờ tiền dành cho mình. Sẵn sàng chưa Ricky? Xin mời. Các bạn được tờ tiền trên tay, vui lòng đón giữ bàn tay trái như vậy nhá. Vâng. Cảm ơn rất nhiều, vui lòng trở lại ngay tại vị trí cũ để tiếp tục theo dõi chương trình ạ. Và tình nguyện viên đầu tiên, phiền anh hãy trở lại ngay tại vị trí đứng của huấn luyện viên giúp em nhé. Và Kiếm ơi, đứng ngay tại vị trí đó được rồi em ạ, không cần phải di chuyển lên cao đâu ạ. Và ngay bây giờ mình sẽ đứng ngay tại vị trí của huấn luyện viên giúp em nhé. Mở lòng bàn tay trái hướng lên và sẵn sàng chuyển Ricky. Các bạn sẽ đặt tờ tiền trên tay của anh và vui lòng đón giữ bàn tay trái giúp em nào. Vâng. Kính thưa quý vị, ở trong một trường huấn luyện cho cả hai tình nguyện viên và bạn Trương Bắc Con của Nam Mỹ, Ricky. Và kính thưa quý vị, đó chính là về mặt thôi của Nam Mỹ. Cảm ơn bạn Lan nhé, huấn luyện viên của Ricky. Và đặc biệt cảm ơn sự hỗ trợ rất nhiệt tình của hai tình nguyện viên nhé. Và kính thưa quý khách, chúng ta vừa làm quen và giao lưu với một loài chim lông vũ được tìm thấy tại châu Mỹ, và trước đó là khu vực của châu Phi. Ngay bây giờ, hãy cùng chúng tôi đến với khu vực của châu Á nhé. Và khu vực châu Á xin chào đón quý khách bằng nhớ bạn chim lông vũ như thế nào? Ở bạn sát về, tay phải của tôi. Từ đầu chương trình, quý vị được giao lưu với một loài chim lông vũ được gọi là quốc biểu của Đông Phi và bạn đó là sẻo phương biển xám. Ngay bây giờ, chúng ta đang có một bạn chim lông vũ nữa, bạn này được gọi là hồng hoàng tê giác, quốc biểu của Malaysia. Kính thưa quý vị, trên tay của tôi là bạn hồng hoàng tê giác được tìm thấy tại các bang của Borneo, Sarawak tại khu vực của Malaysia và được chọn là quốc biểu của quốc gia này thưa quý vị. Và bang này cũng được đặt tên là Borneo đấy ạ. Và Borneo có thêm một chiếc mỏ rất đặc biệt thì ngay tại vị trí này sẽ phát triển thành một chiếc sừng khi mà trưởng thành. Chiếc sừng này có độ dài từ 5 đến 7 cm và có màu đỏ cam. Được ví như là chiếc sừng của các bạn tê giác về cấu tạo, cho nên bạn ấy được gọi là hồng hoàng tê giác. Loài chim hồng hoàng tê giác này được liệt kê vào danh sách đỏ của Liên minh bảo tồn thiên nhiên thế giới vào năm 2018. Có nghĩa từ năm này, hồng hoàng tê giác đã là một trong những loài chim lông vũ cực kỳ nguy hiểm trên thế giới và đến thời quý vị. Một phần lá bạn được chọn là một quốc điểu của một quốc gia trên thế giới, và phần còn lại, hồng hoàng tê giác đang có nguy cơ bị tuyệt chủng trong thiên nhiên hoang dã tại châu Á nhé. Và thưa quý vị, chúng ta chỉ tìm thấy các bạn này tại các nơi bảo tồn động vật hoang dã của châu Á thưa quý vị nhé. Hồng hoàng tê giác có cân nặng trung bình từ 1,9 đến 2,9 kg. Và với cân nặng như vậy, các nhà động vật học đã xếp loại cho bạn này là một loài chim mỏ sừng lớn thứ hai tại châu Á. Vậy thì đâu là các bạn chim mỏ sừng lớn nhất? Xin mời quý khách cùng quan sát ở bên trong khu đèn kia. Để cho các bạn chim mỏ sừng lớn nhất của châu Á được tìm thấy tới Việt Nam. Đặc biệt về con người lặn thiên nhiên hoang dã và đang chứng minh được sự xuất hiện của các động vật đầu tiên tại Việt Nam của chúng ta. Các bạn được gọi là hồng hoàng của Việt Nam. Xin mời quý vị hãy cho một tràng vỗ thật lớn để chào đón các bạn hồng hoàng của chúng ta. Các bạn trên tay của tôi có tên là Jumbo và bạn phía bên trong có tên là Giant, và những lượt bài tiếp theo dành cho các bạn chim lông vũ của Việt Nam. Xin mời Jumbo. Kính thưa quý vị, các bạn này còn có một cái tên khác nữa được đặt bởi người dân bản địa ở đây và các bạn này sinh sống. Đó chính là Phượng Hoàng của Việt Nam. Tại sao có tên gọi là Phượng Hoàng? Quý vị hãy quan sát vào cơ thể của các bạn này nhé. Có những phần lông màu trắng ở trên đôi cánh và cả phần đuôi. Cho nên khi bạn ấy di chuyển dưới ánh nắng mặt trời sẽ phát ra những phần sáng rất xinh đẹp thưa quý vị. Và người dân bản địa đã nhìn thấy được điều đó và đã đặt cho bạn ấy cái tên là Phượng Hoàng trong truyền thuyết của chúng ta. Và các bạn này có một vũ điệu rất hấp dẫn khi di chuyển bằng đôi chân của mình. Quý vị quan sát về cầm đồ nhé, sẵn sàng cho nó kết thúc. Quý vị có nhìn thấy không ạ? Các bạn thường di chuyển như thế để bạn bằng đôi chân của mình quý vị nhé. Vô tình đã tạo ra cho các bạn ấy một vũ điệu rất tuyệt vời, rất là tuyệt vời nhé.
Kính thưa quý vị, Hồng Hoàng hay còn gọi là Phượng Hoàng trong truyền thuyết của Việt Nam sở hữu dành cho một chiếc mỏ rất to lớn. Chiếc mỏ này được cấu tạo từ một chất là chất keratin và chất sừng. Chất này có trong tốt của móng tay con người chúng ta. Cho nên con người trong các nhà động vật học đã xếp loại cho bạn ấy là chim mỏ sừng quý vị nhé. Và chim mỏ sừng với chiếc mỏ to lớn như vậy và cũng được xem là một trong những vũ khí cực kỳ lợi hại của các bạn chim mỏ sừng trong tự nhiên. Thế bây giờ trong bộ tạm biệt quý vị rồi. Hãy cho một tràng rất lớn từ chúng ta để cho tạm biệt trong bộ. Trong bộ cùng với chuyện vào bên trong nhé, khu đường của bạn ở phía bên đó và một ban nữa dành cho bạn chơi anh bên trên nhé. Ở trong nói chuyện cho bên khu đường của mình trong bộ nhé. Bye. Tạm biệt các bạn. Hồng Hoàng có tên là Jumbo. Quý vị Hồng Hoàng sẽ trực tiếp về bạn Giant đi nào. Giant là bạn Hồng Hoàng trống và làm sao chúng ta phân biệt từ điều đó. Quý vị Hồng Hoàng sắc và màu sắc của đôi mắt. Đôi mắt của các bạn Hồng Hoàng trống sẽ có màu đỏ và các bạn Hồng Hoàng mái sẽ có màu xanh lam quý vị nhé. Đó là đặc điểm đặc biệt mà chúng ta có thể phân biệt giới tính của các bạn Hồng Hoàng ở phía bên ngoài cơ thể của bạn ấy. Và ngay bây giờ quý vị một lần quay nữa dành cho Giant đến một vị trí rất cao bên tay trái của tôi. Và hiện tại tôi đang chuẩn bị cho bạn một con mồi. Con mồi này sẽ di chuyển rất cao bên trong không trung. Khi các bạn quan sát bạn ấy sẽ săn bắt mồi đi thế nào nhé. Sẵn sàng chơi Giant. Các bạn số phó và chúng ta cùng nhau quan sát của quý vị. Rất chuẩn xác với con mạc bởi vì đó là kỹ năng sinh tồn của mình. Hãy cho một tràng vỗ tay lớn của bị gấp cho Phượng Hoàng Việt Nam. Và nếu như chúng ta may mắn nha, quý vị có thể tìm thấy các bạn này ngay tại hòn đảo nhỏ Phú Quốc nữa đấy ạ. Có một vài có thể sinh sống tại đây. Ok, chúng ta sẽ tạm biệt các bạn chuyên long vũ của châu Á để cùng trên đường trở về khu vực của châu Mỹ. Còn lần này chúng ta sẽ được dự một cuộc thi rất ý nghĩa về chủ đề bảo vệ môi trường. Cuộc thi được mang tên Thi tài tài chế. Cuộc thi của chúng ta có thể là như sau. Có 2 vận động viên sẽ tham gia cuộc thi này và mỗi vận động viên sẽ có cho mình 3 cuộn giấy nguyên liệu như trên. Các vận động viên sẽ có nhiệm vụ là cất và nhặt những cuộn giấy này để bỏ vào trong chiếc thùng phục vụ cho việc tái chế. Vận động viên nào hoàn thành trước nhất sẽ là vận động viên chiến thắng. Và thưa quý vị, ngay bây giờ hãy quan sát về sân khấu để cho đón vận động viên đầu tiên. Bạn phải bắt sân vàng có tên là Rio. Và ngay sau đó là đối thủ của Rio, bạn phải mặc đỏ cánh xanh Cherry. Hai bạn này là về mặt của Nam Mỹ, một trong những loài vẹt xinh đẹp và to lớn nhất trên thế giới đấy ạ. Và bên đằng trái của tôi, huấn luyện viên Hamed cùng các bạn Cherry. Và ta phải huấn luyện viên Lan cùng các bạn Rio. Và trong cuộc thi nào thì cũng cần có những cổ động viên đúng không ạ? Vì vậy xin mời quý vị ở trên khán đài làm cổ động viên cho hai bạn này nhé. Ở đây cuộc thi hấp dẫn xin phép được chia các đài thành 2 đội ạ. Thứ nhất ở giữa khán đài số 2 trở về khán đài số 1, chúng ta sẽ cổ vũ dành cho bạn Cherry. Quý vị còn lại chúng ta sẽ cổ vũ cho Rio. Và nhiệm vụ dành cho các cổ động viên là gì nào? Đó chính là vỗ tay và gọi thật to cho vận động viên của mình. Vì vậy con xin phép thử thách bằng cái của Cherry trước nha. Khi tôi đếm 1, 2, 3, đội chúng ta sẽ vỗ tay và gọi thật to tên Cherry. Như vậy ạ, cái yên cân bằng chiến đấu của đội mình nha. Sẵn sàng chưa nào? 1, 2, 3, Cherry, Cherry, come on. How about that? Okay, let's try one more time. Huấn luyện viên nói là phải cần nâng lượng hơn như vậy nữa dành cho đội Cherry, cho nên quý vị thì vỗ tay và đồng loạt hô thật to tên Cherry đội của mình nha. Thực hiện lại nào. 1, 2, 3. Cherry. Yes, tuyệt vời hơn rồi đấy ạ. Và ngay bây giờ rất là quan sát vào đội của Rio. Xem phần năng lượng của Rio có bằng đội nhà mình hay không nhé. Sẵn sàng cho Rio ạ. Ta hợp cái đội đó phần luôn nào. 1, 2, 3. Rio. Wow, tuyệt vời hơn rồi đấy ạ. Và ngay bây giờ chúng ta cùng nhau đến cuộc thi bằng năng lượng thì vậy rồi cho các vận động viên của mình bị khăn nhé. Xin mời các bạn vào vị trí. 1, 2, 3, let's go. Đó các bạn ơi, cùng coi thì vận động viên của mình đi nào. Cùng thấy có không? Và làm gì thắng đây?
Janice Wiener. Dạ sao ạ? Tại sao lại gian lận ạ? Đối với về huấn luyện viên và cả đội Rio khiếu này là Cherry đã gian lận rồi ạ. Bởi vì huấn luyện viên di chuyển viên giấy có đúng vậy không ạ? And then they see a more fair play for the game. Improving with the ball. Yes or no, Rio? They say yes. They say no. Okay, come down for us. I think it's one more game. Yeah. Kính thưa quý vị, tôi nghĩ là chúng ta sẽ cần có một cuộc thi được không ạ? Tôi câu hỏi nha, và tất cả quý khách nếu đồng ý chúng ta sẽ nói yes thật lớn nhé. Một cuộc thi nữa dành cho cả hai vận động viên, quý khách đồng ý không ạ? Vậy đi, hãy trở lại chúng ta vào ngày mai quý khách nhé. Ok, chỉ còn một tỷ thôi, xin mời tất cả quý vị hãy cùng đến với cuộc thi thứ hai. Hôm nay chúng ta sẽ vỗ tay to hơn như thế nữa để cổ vũ dành cho vận động viên của mình. Một bộ giải nguyên liệu để giành phần thi thất bại. Xin mời các vận động viên vào vị trí nha. Quý vị chuẩn bị tinh thần ạ. 1, 2, 3, let's go! Nói rõ ràng và chèo với các vị khách chờ Rio. Vâng, điều này kết quả là gì ạ? Các vận động viên nào gian lận trong các cuộc thi thì không thể chiến thắng được quý vị ạ. Nếu các bạn Cherry cũng rất tuyệt vời đúng không ạ? Hãy dành cho bạn ấy một tràng quán lớn để chúc mừng chúng ta. Nhưng thật ra thưa quý vị, trong cuộc thi này thì chúng tôi muốn gửi đến tất cả quý vị một thông điệp. Đó chính là hãy cùng nhau chung tay để bảo vệ môi trường, môi trường sống của con người và các loài động vật thưa quý khách. Bởi vì dù là con người hay động vật thì cũng cần và có nhu cầu cuộc sống hạnh phúc đấy ạ. Và bây giờ hãy dành cho hai bạn ấy một tràng quán lớn để cho tạm biệt Cherry, Rio. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã yêu và hiện tại chúng ta đang ở khu vực của châu Mỹ. Và nhân cơ hội này tôi cũng muốn giới thiệu đến tất cả quý vị một trong những loài chim long phụng rất đặc biệt tại châu Mỹ. Các bạn ấy được gọi là một trong những vị chúa tể của bầu trời trên thế giới đấy ạ. Đó là các bạn chim Sharkboy thưa quý vị. Cho nên các bạn ấy rất đặc biệt và nguy hiểm. Và những quý vị nào có những bé nhỏ đi cùng, vui lòng giữ các bé lại và để các bé di chuyển trong thời gian này nhé. Và ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi chờ đón các vị chúa tể của bầu trời trên thế giới. Xin mời quý khách ở quan sát ở bên tay phải của tôi. Đây là bạn là đầu trắng Stella. Đã xuất hiện trên sân khấu là một loài chim long phụng rất đặc biệt, đó là biểu tượng của Hoa Kỳ thưa quý vị. Đây bạn đầu trắng. Lớp bay nữa dành cho bạn Stella. Đáy ban đầu trắng có cân nặng trung bình từ 3 đến 6 kg. Thể trạng to hơn đối với các bạn chim mái, các bạn này nặng lên đến 8 kg khi trưởng thành thưa quý khách. Sở hữu dành cho một đôi cánh với độ dài từ 5 đến 7 feet, với cân từ 1,8 đến 2,3 mét. Đáy ban đầu trắng là một trong những loài chim sống ngồi to lớn nhất trên thế giới thưa quý vị. Dành tay của tôi là ban đầu trắng biểu tượng của Hoa Kỳ. Hãy dành một tràng với tất cả quý vị để chào đón Stella. Để ban đầu trắng có một điều rất đặc biệt là một sinh sản sẽ dành cho mình rất nhiều thời gian để xây dựng cho các bạn ấy những chiếc tổ. Và chiếc tổ của ban đầu trắng có trọng lượng từ 600 đến 1000 kg. Với là Frida, có người chúng ta đã tìm ra chiếc tổ mà do chính các bạn này đã xây dựng thưa quý vị. Chiếc tổ này có độ dày là 6,1 mét thưa quý khách. Độ dày quý vị nha là 6,1 mét. Độ rộng của chiếc tổ là 2,9 mét. Và trọng lượng chiếc tổ đó lên đến 2.700 kg là thưa quý vị. Một chiếc tổ nặng gần 3 tấn là vậy ạ. Được xây dựng bởi chính hai có thể đeo vào đầu trắng trống và mái tại khu vực của Bắc Mỹ. Và được xem là một trong những công trình thế kỷ của các động vật trên thế giới. Ngay bây giờ, Stella và tạm biệt quý vị. Hãy cho một tràng với các bạn để cho tạm biệt biết ơn của Hoa Kỳ. Bye bye đầu trắng. Thank you. Chỉ là với một chiếc tổ nặng gần 3 tấn mà hai bạn này phải xây dựng nó ở trên những cành cây cao nữa thì đó không phải là một điều đơn giản đâu quý vị nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ tạm biệt các bạn đại bàng đầu trắng biểu tượng của Hoa Kỳ để cùng chương trình là quen với một bạn chim số bắt hồi nữa. Các bạn này là ai? Hãy quan sát về phía sau thật là
Chúng ta đang chờ đợi sự xuất hiện của một bạn chuyền số ngồi được mệnh danh, đó là chuyền số ngồi với lần danh vàng nhất của bạn vị. Và ngay bây giờ, bạn này sẽ tiến đến gần hơn tất cả chúng ta. Và tôi đang muốn nhắc đến diều hâu cánh hồng. Diều hâu cánh hồng được tìm thấy tại khu vực phía bắc của châu Mỹ và một phần nhỏ cũng được tìm thấy tại khu vực phía nam.